Các bạn thân mến, phần trước mình đã hướng dẫn các bạn học phần lời 1 bài hát Yên Hoa Yi Lận. Bây giờ chúng ta tiếp phần lời 2. Thính Qing Chun Yến Lại Xiao Sheng Xian Sha Xu Duo Ren. Thính Qing Chun Yến Lại Xiao Sheng Xian Sha Xu Duo Ren. Qing Chun Qing Chun Thanh Xuân, tuổi thanh xuân. Yến Lại Yến Lại Nghen Lai nghĩa là đón đến. Ví dụ Hoan Yến Hoan Yến Hoan Nghen, vui mừng chào đón. Xiao Sheng Xiao Sheng tiếu thanh là tiếng cười. Xian Sha Xian Sha có nghĩa là làm cho thèm muốn, làm cho ngưỡng mộ. Có câu thành ngữ Xian Sha Phảng Ren Xian Sha Phảng Ren tiện sát bằng nhân, làm cho người bên cạnh ngưỡng mộ. Còn trong bài có câu Xian Sha Xu Duo Ren Xian Sha Xu Duo Ren làm cho bao nhiêu người ước muốn. Thính Qing Chun Yến Lại Xiao Sheng Xian Sha Xu Duo Ren. Thính Qing Chun Yến Lại Xiao Sheng Xian Sha Xu Duo Ren. Nghe thanh xuân đón tiếng cười vang, làm bao người ao ước. Ao ước vì là thanh xuân của họ đã bị tàn phai trong chờ đợi, đã bị chiến tranh làm cho lỡ mất. Thính Qing Chun Yến Lại Xiao Sheng Xian Sha Xu Duo Ren. Na shi ce wen rou bu ken, xia bi dou tai hen. Na shi ce wen rou bu ken, xia bi dou tai hen. Shi ce, shi ce, shi shan. Wen rou, wen rou, ôn nhu, có nghĩa là dịu dàng. Ví dụ, wen rou thi tie. Wen rou thi tie nghĩa là dịu dàng, chu đáo. Bu khẩn, bu khẩn, bất khẩn có nghĩa là không chịu. Ví dụ bu khẩn phang chi, bu khẩn phang chi, không chịu bỏ cuộc. Xia bỉ, xia bỉ, hạ bút nghĩa là đặt bút viết. Khẩn hẳn, ngẩn có nghĩa là hung ác, tàn nhẫn. Na shi ce wen rou bu ken, xia bi dou tai hen. Na shi ce wen rou bu ken, xia bi dou tai hen. Sử sách kia không hề dịu dàng, xuống bút quá tàn nhẫn. Nói lên sự tàn khốc của lịch sử, số phận quá tàn bạo đối với những con người yêu thương nhau. 那是则温柔不肯下笔都太狠烟花易冷人是一分烟花易冷人是一分人是人是 nhân sự ở đây chỉ việc trong đời người, việc đời. Từ ngữ hiện đại còn chỉ sự quản lý về tài nguyên con người, như là trong mỗi công ty đều có Rẩn sư bù, Rẩn sư bù, bộ phận nhân sự. Yên hoa y lận, Rẩn sư y phân. Yên hoa y lận, Rẩn sư y phân. Pháo hoa mau tàn, việc đời dễ phân cách. Yên hoa y lận, Rẩn sư y phân. Ấn nhì zài wèn, wǒ shì fǒu hǎi rèn zhēn. Ấn nhì zài wèn, wǒ shì fǒu hǎi rèn zhēn. Ấn, Ấn, nhì có nghĩa là mà, còn, nhưng. Ví dụ, xí dì ẩr zuò, xí dì ẩr zuò.
trải chiếu xuống đất mà ngồi. Thản ẩy bú phê, thản ẩy bú phê, tàn nhưng không phế. Sư phổ, sư phổ, thì phủ, có nghĩa là phải chăng, có phải, đây là một từ hỏi. Từ tiếp theo đây có hai cách đọc, một là hải, hải, nghĩa là vẫn, còn. Ví dụ, 外面还下着雨, bên ngoài vẫn đang mưa. 我家有爸妈我还有我的狗狗, nhà tôi có ba mẹ tôi, còn có cún con của tôi. Âm đọc thứ hai là hoãn, hoãn, khi ta muốn diễn đạt một nghĩa là trả lại. Ví dụ, 把东西还给施主, 把东西还给施主, là trả lại đồ cho người làm mất. 认真, 认真, nhận chân. Nghĩa thứ nhất là thật lòng. Ví dụ, 他们开玩笑不是认真的, 他们开玩笑不是认真的, bọn họ đùa đấy, không phải thật đâu. Nghĩa thứ hai là chăm chỉ, không lơ là. 小王办事认真深受公司信任, 小王办事认真深受公司信任, cậu Vương làm việc chăm chỉ rất được công ty tín nhiệm. 而你在问我是否还认真, 而你在问我是否还认真, mà nàng hỏi ta phải chăng vẫn còn thật lòng. Trong sự chờ đợi mỏi mòn, mãi không thấy vị tướng quân trở về, người con gái có lẽ cũng đã tự hỏi rằng người kia có còn thật lòng với mình hay không. 你在问我是否还认真. Chén niên hậu, lễ sư chính sân, hãy yếu sấy dài đẳng. Chén niên hậu, lễ sư chính sân, hãy yếu sấy dài đẳng. Lễ sư, lễ sư, lũy thế, lũy là nhiều, chồng chất, ví dụ. Chi lễ, chi lễ, tích lũy. Của sứ lễ lễ, của sứ lễ lễ, trái cây sum suê. Sư ta đã học qua, nghĩa là đời người hay là thế giới. Lễ sư có nghĩa là nhiều đời, nhiều kiếp. Chính sân, chính sân, tình thâm, ta đã học qua nghĩa là tình nghĩa sâu nặng. Chén niên hậu, lễ sư chính sân, hãy yếu sấy dài đẳng. Chén niên hậu, lễ sư chính sân, hãy yếu sấy dài đẳng. Ngàn năm sau tình qua bao kiếp, có ai còn đợi. Ở Qing sử, chỉ năng bù chân, Wei Shu Luo Yang Cheng. Ở Qing sử, chỉ năng bù chân, Wei Shu Luo Yang Cheng. Qing sử, Qing sử, thanh sử, sử xanh, sử sách. Vì ngày xưa viết sử lên thẻ tre, tre có màu xanh nên còn gọi là sử xanh. Chỉ, chỉ, khởi, nghĩa là há, làm sao hay sao, dùng trong câu hỏi tu từ. Từ ngữ văn viết hoặc là từ ngữ cổ thì hay dùng. Ví dụ, chỉ nâng jìn rú rẩn yì, tàn chiều bú khuê wǒ xin. Chỉ nâng jìn rú rẩn yì, tàn chiều bú khuê wǒ xin. Khởi năng tận như nhân ý, đảng cầu bất quý ngã tâm. Làm sao có thể vừa lòng tất cả mọi người, chỉ mong không hổ thẹn với lòng mình. Chỉ yếu thứ lý, chỉ yếu thứ lý, thật là vô lý. Quỷ su, quỷ su, ngụy thư, là một bộ sách ghi chép lịch sử thời Vương triều Bắc Ngụy ở Trung Quốc vào khoảng thế kỷ 4 tới thế kỷ 6. Đây là một thời kỳ chinh chiến liên miên.
洛阳城，洛阳城。Lạc Dương Thành, nghĩa là thành Lạc Dương. Hiện nay là thành phố Lạc Dương, tỉnh Hà Nam, Trung Quốc. Ở Qing Sử, chỉ nâng bù trân, Wei Shu, Luo Yang Cheng. Ở Qing Sử, chỉ nâng bù trân, Wei Shu, Luo Yang Cheng. Mà sử sanh lẽ nào không thật, Ngụy Thư viết chuyện thành Lạc Dương. Câu này và câu trước đó có nghĩa là lỡ ngàn năm sau không nhận ra nhau thì xin hãy có sử sách đây làm chứng, lấy chính cái Ngụy Thư bộ sử sách đau thương này làm chứng cho. Rú nì zài gēn qiān shì guò mén, rú nì zài gēn qiān shì guò mén. Qua mến, qua mến, quá môn, có nghĩa là qua cửa, qua cổng. Thường chỉ việc người con gái xuất giá về nhà chồng hoặc là về ra mắt phía nhà chồng sắp cưới lần đầu tiên. Rú nì zài gēn qiān shì guò mén. Rú nì zài gēn qiān shì guò mén. Tưởng như nàng cùng tiền kiếp bước qua cửa. Tiền kiếp ở đây chỉ vị tướng quân, vì cô gái ấy đã qua đời. Gần trở hồng trần, gần sui wo, lang ji yi sheng. Gần trở hồng trần, gần sui wo, lang ji yi sheng. Hồng trần, hồng trần, hồng trần. Dịch nguyên nghĩa là bụi đỏ, bụi hồng, chỉ thế gian. Từ hồng trần này xuất phát từ văn cổ, khi người hay là ngựa đi trên đường thì bụi đất tung mù mịt. Thế gian này cũng là một con đường như thế, con đường danh lợi, cũng có biết bao nhiêu bụi bặm của thị phi, buồn vui, phiền muộn bám vào người bộ hành. Cho nên là từ lâu chữ hồng trần dùng để chỉ thế gian. Cân suệ, cân suệ. Cân tùy, cân nghĩa gốc là gót chân, nên cũng có nghĩa là đi theo. Xuế, xuế, tùy cũng có nghĩa là theo. Cân xuế là theo, đi theo. Lãng chi, lãng chi, lãng tích nghĩa là đi khắp nơi. Lãng nghĩa là con sóng. Con sóng trên biển thì đi khắp nơi, nên là có từ liễu lãng, liễu lãng. Lưu lãng là lưu lạc, lang thang. Còn chỉ tích nghĩa là vết tích, dấu tích. Có câu là tào chu liễu lãng, dù chỉ biển thiên xạ. Tào chu liễu lãng, dù chỉ biển thiên xạ. Lưu lạc khắp nơi nơi, dấu chân khắp thiên hạ. Từ đó mà có câu lang chỉ, có chữ là lang chỉ nghĩa là đi khắp nơi. Thường nói là lang chỉ thiên xạ, lãng tích thiên nhai, lưu lạc nơi chân trời. Gần trở hồng trần, gần sui wo, lãng ji yi sheng. Gần trở hồng trần, gần sui wo, lãng ji yi sheng. Cùng với hồng trần, theo ta phiêu bạc khắp chân trời. Gần trở hồng trần, gần sui wo, lãng ji yi sheng. Ta sang câu cuối của bài. Gia Lan Sư, thiên yu sheng, phan yong heng. Gia Lan Sư, thiên yu sheng, phan yong heng. Gia Lan Sư, Gia Lan Sư, Gia Lam Tự. Nghĩa là chùa Gia Lam là tên của ngôi chùa mà vị tướng quân xuất gia. Yu sheng, yu sheng, vũ thanh. Là tiếng mưa. Phan, phan, phán nghĩa là mong ngóng. Dùng hẳn, dùng hẳn, vĩnh hằng nghĩa là vĩnh hằng mãi mãi. Gia Lan Sư, thiên yu sheng, phan dùng hẳn. Gia Lan Sư, thiên yu sheng, phan dùng hẳn. Chùa Gia Lam, nghe tiếng mưa, mong đợi điều vĩnh hằng.
接连失地与身旁。